xem hồi mọi năm là ở đây nhé mọi người nhé, nhưng hôm nay mình xuống muộn quá. Rồng vừa đi mất rồi, mình xuống bên dưới mất rồi. Hôm nay vừa múa ở đây. Dưới kia được. Bây giờ mình sẽ xuống dưới kia xem. Năm nay quảng trường xây lên rồi, trồng hoa rồi. Đẹp long lanh hơn nữa. Dịch bệnh Covid nên là rất là ít khách du lịch, những người dân quanh quanh ở đây thôi. Như mọi năm ở chỗ này là chật kín hết.
quay ở làng bắt đầu lên bán đây anh em nhá. Đây này, đang tìm chỗ để bán đây. Đấy. Đi theo dòng đường rất là nhiều thì tận quay luôn.